Trở lại với kênh 79 in Sài Gòn, và hôm nay là một chiếc vlog mà mình ngồi ở nhà và chia sẻ cho các bạn về những cái kinh nghiệm trong những chuyến road trip mà mình đã từng thực hiện từ trước đến nay. Nếu như các bạn có theo dõi cái kênh YouTube của mình thì các bạn thấy là từ trước tới nay mình đã thực hiện những cái chuyến đi như là Hà Giang Loop, Mam Son Loop và chuyến đi từ Sài Gòn về Nha Trang theo cung đường ven biển, từ Sài Gòn đi Vũng Tàu, Phan Thiết nè, rồi Phan Rang và về tới Nha Trang. Ok, thì điều đầu tiên mà mình muốn chia sẻ đó là gần đây mình thấy rất là nhiều bạn, rất là nhiều cái channel YouTube đang sử dụng một cái từ gọi là đi tour. Đi tour thì theo như mình biết thì ý của các bạn đi tour có nghĩa là đi những cái chuyến road trip dài, và những cái bạn mà đi tour á, thì sẽ có rất là nhiều kiến thức, rất là nhiều sự hiểu biết về xe máy cũng như là cách chạy xe, và cũng có một phần nào đó đam mê tốc độ nữa. Thích cái cảm giác được ngồi trên xe máy hơn là cái cảm giác khám phá cái thế giới xung quanh. Thì đó là ý kiến cá nhân của mình thôi, cho nên là mình nghĩ rằng mình không phải là một người đi tour. Mình sẽ không nói rằng mình là một người đi tour, mình chỉ là một người thích những cái chuyến road trip, đi du lịch tự túc, đi du lịch bụi. Và không phải cái clip nào trong kênh của mình cũng là chạy xe máy, cũng là đi road trip. Sẽ có những cái clip mà mình đi chơi, đi du lịch nó rất là bình thường, như là cái chuyến Singapore, và sắp tới đây là những cái chuyến mình sẽ đi Malaysia và những chuyến tiếp theo nữa. Và vì thế cho nên là những cái kinh nghiệm đi xe của mình á, chắc chắn sẽ không thể nào bằng những cái bạn mà đi tour được. Cho nên là ở đây mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm của mình cho những bạn cũng thích những cái chuyến road trip, nhưng mà hồi giờ chưa có đi bất cứ cái chuyến road trip nào, chưa có kinh nghiệm đi những cái chuyến đi xa nào. Nói chung là kinh nghiệm của mình cũng khá là hạn chế, nhưng mà hy vọng cái video này sẽ giúp được các bạn nào quan tâm. Thậm chí là xe tay côn mình còn chưa biết đi nữa, mà mình chỉ biết đi xe số tự động thôi, xe số tự động và xe tay ga. Điều đầu tiên mà các bạn cần quan tâm trước khi khởi hành một cái chuyến road trip đó là các bạn phải lên cái kế hoạch, cái cung đường mà các bạn sẽ đi. Plan the route, tức là các bạn sẽ vạch ra sẵn cái cung đường mà các bạn sẽ đi. Ví dụ như là từ điểm A tới điểm B, thì trong cái khoảng đó chúng ta sẽ dừng lại ở những cái địa điểm nào trên cái cung đường. Chúng ta sẽ đi theo cái cung đường A1, A2, A3, A4 nào trên cái đoạn từ A tới B đó. Chúng ta sẽ dừng ở đâu, nghỉ ở đâu, và chúng ta phải lên kế hoạch trước hết tất cả những cái điểm đến đó, thì để cho một cái chuyến đi nó có chủ đích và nó có cái sự thành công tốt đẹp. Và điều thứ hai, sau khi mà các bạn đã lên cái kế hoạch cho chuyến đi rồi, thì các bạn phải thật sự tận hưởng chuyến đi, tức là bao gồm cả những điều thú vị và những tai nạn, những sự cố có thể xảy ra trong chuyến đi. Bởi vì những cái chuyến du lịch bụi, du lịch tự túc thì cái hay của nó nằm ở quá trình, chứ không phải là bạn chạy tới nơi rồi xong là bạn đã hoàn thành chuyến đi, bạn vui, bạn thích thú vì bạn đã hoàn thành chuyến đi. Không có. Cái sự vui và cái sự thích thú nó sẽ diễn ra trong lúc mà bạn đang thực hiện cái hành trình đó. Còn khi mà bạn đã về tới nơi rồi, bạn xong hết tất cả mọi thứ rồi, thì cái cảm giác của bạn nó sẽ không có cảm thấy là thật sự là hứng thú, thật sự là vui như lúc mà bạn đang trong cái chuyến hành trình. Đó là kinh nghiệm của mình. Điều thứ ba mà các bạn cần cân nhắc, cần lưu ý trước khi bắt đầu một chuyến road trip đó là kiểm tra chiếc xe của mình. Dù là xe của mình đang chạy hay là xe mà mình sẽ đi thuê đi chăng nữa, thì các bạn cũng phải cần kiểm tra thắng và lốp xe. Hai cái này rất là quan trọng ha, dựa theo kinh nghiệm của mình. Trong cái chuyến đi Măng Đen á, thì mình đã có một cái pha gọi là trượt té khi vào cua, vì ở phía dưới á, cái phần đất nó ướt và nó rất là trơn. Thì một phần nữa là do cái chiếc xe mà mình thuê vào thời điểm đó mình đã không kiểm tra lốp xe. Cái lốp xe nó đã quá mòn rồi. Sau khi mình quay video, mình đăng lên YouTube, xong rồi mình coi lại cái video của chính mình, thì mình mới thấy là cái lốp xe của chiếc xe mà mình đi trong cái chuyến Măng Đen á, nó đã quá mòn, và nó gây ra cái tai nạn đó rất là nguy hiểm nha các bạn. Cho nên là bất cứ chuyến road trip nào, các bạn cũng phải hết sức lưu ý kiểm tra thắng xe và lốp xe. Lốp xe nếu mà còn mới, còn gai thì nó sẽ đảm bảo an toàn cho bạn trong chuyến đi ha. Khi mà bạn ôm cua qua những cái địa hình hay là qua những cái cung đường mà nó có nước
thì nó sẽ an toàn cho bạn hơn. Rồi, điều thứ tư đó là lên đồ. Thì trong những cái chuyến road trip thì tất nhiên là không thể nào thiếu những cái trang bị an toàn như là mũ bảo hiểm, áo khoác và giày. Thì đa số chúng ta không có đủ điều kiện và cần thiết lắm cho cái việc mà trang bị những cái bộ đồ bảo hộ như là những tay đua xe chuyên nghiệp hay là những bạn đi tour chuyên nghiệp. Thì ở đây mình chỉ chia sẻ cho các bạn những cái gì thật sự cần nhất thôi. Đầu tiên là một chiếc mũ bảo hiểm, ít nhất phải là mũ bảo hiểm 3/4. Còn tốt hơn thì nên có một chiếc bảo hiểm full face. Đây là chiếc mũ bảo hiểm full face của mình. Nó đã theo mình trong chuyến đi Mae Hong Son Loop ở trên đất Thái Lan, và trong cái chuyến từ Sài Gòn trở về Nha Trang, và từ Nha Trang quay ngược trở lại Sài Gòn trong dịp Tết Giáp Thìn vừa rồi. Thì đây là một cái mũ mà mình mua trên Shopee thôi nha, cũng không có phải là mũ gì xịn quá đâu. Giá của nó mình mua ở trên Shopee là khoảng 1,2 triệu. Đây là một cái chiếc mũ full face, nhưng mà không phải là full face dành cho đi đường trường, mà là nó dành cho đi địa hình. Tại sao mình lại chọn một chiếc mũ dành cho cái chuyến đi địa hình? Bởi vì đặc điểm của những cái mũ bảo hiểm full face dành cho đi địa hình á, là nó sẽ có một cái mái che ở trên đầu đây, cái mái che nhô ra, thì khi mà bạn đi ngược chiều với cái hướng mặt trời á, bạn sẽ đỡ bị chói hơn, nó sẽ an toàn cho bạn hơn. Còn những cái chiếc mũ full face bình thường á, dành cho những chiếc xe đi đường trường thì nó sẽ không có cái này, và nếu mà bạn đi ngược chiều với mặt trời á, thì nó sẽ rất là chói. Và các bạn thấy ở bên hông đây có một cái thiết bị đang gắn ở trên cái mũ bảo hiểm. Thì cái thiết bị này gọi là intercom, dịch ra tiếng Việt gọi là bộ liên lạc nội bộ. Thiết bị này gọi là cái thiết bị liên lạc nội bộ. Thì cái thiết bị này nó làm cái gì? Thì tụi mình đi thường là có 2 người, mình với vợ mình ngồi sau. Thì mỗi người sẽ có cái thiết bị này gắn trên cái mũ bảo hiểm, và nhờ đó thì tụi mình có thể liên lạc được với nhau rất dễ dàng. Nếu mà không có cái này á, thì các bạn sẽ phải liên lạc bằng cách là hét lên, ghé vào tai nhau mà hét lên. Thì trong cái chuyến đi á, nhiều lúc mình chạy xe với tốc độ nó cũng tương đối nhanh, thì gió nó cũng tạt vô bên tai của mình sẽ không có dễ dàng để mình nghe được người ngồi sau nói gì, và người ngồi sau càng khó nghe người ngồi trước nói gì hơn. Và đặc biệt khi mà mình đóng cái nắp kính mũ bảo hiểm này xuống, thì người ngồi sau đảm bảo sẽ không nghe mình nói gì luôn. Hoặc là người ngồi sau cũng đóng cái nắp mũ bảo hiểm xuống thì mình cũng sẽ chả nghe được cái gì. Thì cái thiết bị liên lạc nội bộ này á, nó sẽ có một cái microphone, mình lắp nó ở ngoài mũ bảo hiểm. Thì đây có một cái dây nha, cái dây này nó sẽ gồm một cái microphone và 2 cái tai nghe. Mình sẽ luồn cho nó đi vô trong cái mũ bảo hiểm nè. Sẽ có 2 cái tai nghe được gắn ở bên trong mũ bảo hiểm và một cái micro. Thì đó, người ngồi sau và mình có thể liên lạc với nhau rất dễ dàng, không cần phải hét lên, không cần phải mở cái kính mũ bảo hiểm ra, rất là tiện luôn các bạn. Thì đối với những cái chuyến road trip giờ thì các bạn nên có thiết bị này. Thì cái này mình cũng mua trên Shopee thôi, thì giá của nó cũng tương đối là mềm, khoảng 500.000. Còn nếu mà các bạn nào thích sử dụng đồ hiệu, sử dụng những cái loại đồ hiệu như kẹt đô hay là gì đó, thì giá nó sẽ mắc, nó có thể là 6 triệu đổ lên tới 10 triệu cũng có nữa. Cái đó thì mình không có rành, tại mình thấy cái này 500.000 là quá đủ đối với mình rồi, đủ xài. Cái phần tiếp theo, cái trang bị tiếp theo mà các bạn nên lưu ý đó chính là một đôi giày thật là tốt. Thì trong cái lúc mà mình lái xe, mình sẽ cần phải điều khiển chiếc xe, chống chân các kiểu nè. Thì nếu mà các bạn không có một đôi giày tốt á, khi mà các bạn đi qua những cái địa hình nó xấu á, các bạn chống chân xuống thì các bạn có khả năng là các bạn sẽ bị trượt chân rồi té xe rất là nguy hiểm. Thì cái đôi giày mà mình sử dụng trong cái chuyến Mae Hong Son Loop và cái chuyến từ Sài Gòn về Nha Trang là một đôi giày như thế này đây. Một đôi giày, thực ra đây là một đôi giày dành cho trekking, dành cho việc đi leo núi. Nhưng mà nó cũng rất là ok nếu mà mình mang đôi giày trekking để đi trong những chuyến road trip bằng xe máy.
bởi vì cái cổ nó cao nè, và cái đế giày của nó rất là ăn, rất là bám đường luôn nha các bạn. Bởi vì giày này được thiết kế để đi leo núi cho nên là cái độ bám đường của nó rất là tốt. Và cái giá của nó cũng khá là mềm hơn nhiều so với việc mà chúng ta bỏ tiền ra chúng ta mua một cái đôi giày chuyên dụng dành cho việc lái xe máy. Một đôi như thế này thì đâu đó khoảng 900.000 thôi. Còn đối với một đôi giày chuyên dụng cho việc lái xe máy thì nó có thể lên tới vài triệu đồng là chuyện bình thường. Thì cái đó, mức giá đó thì mình cảm thấy là mình chưa có cần thiết và mình không có sử dụng nhiều. Cho nên đối với mình á, cái đôi giày này là quá ok rồi, một đôi giày trekking. Mình có thể dùng nó để mình đi những chuyến road trip. Đang phơi cái đôi giày của mình luôn, mát mưa ướt hết giày luôn. Mặc dù là giày này là giày chống nước nhưng mà nước mưa nó chảy vô bên trong từ cái ống giày á, ống quần nó chảy vô bên trong luôn, thế là ướt hết bên trong giày luôn. Rồi, bên cạnh một cái mũ bảo hiểm tốt, một đôi giày tốt thì các bạn cũng sẽ chỉ cần thêm một cái áo khoác mà đủ để che nắng, che mưa cho các bạn. Nếu mà bạn nào có điều kiện thì các bạn có thể sắm những cái áo khoác mà nó có khả năng chống nước. Thì những cái áo khoác chống nước như vậy thì thường nó sẽ có giá cao hơn rất là nhiều so với những áo khoác bình thường. Thì tùy vào khả năng tài chính của chúng ta thôi. Cái này thì nó là một cái tùy chọn thôi, không phải bắt buộc phải có. Nhưng mà đối với cái mũ bảo hiểm và một cái đôi giày để đi xe máy tốt thì là hai thứ bắt buộc phải có trong cái chuyến hành trình road trip của các bạn. Áo mưa như thế này thì vẫn còn đi được ha. Mưa mà to hơn, dữ hơn thì phải mặc áo mưa. Còn bạn nào có điều kiện thì hãy mua những cái trang bị chuyên dụng như là quần áo Revit thì nó sẽ chống mưa full luôn, như áo mưa luôn các bạn. Thì những cái bộ quần áo như vậy nó lên tới hàng chục triệu đồng, thì nói chung là dành cho những ai có điều kiện thôi. Đó, cái bạn Tây nãy chạy lên đó, bạn nó mặc áo ba lỗ quần đùi chạy luôn, vô tư. Rồi điều thứ tư mà các bạn cần quan tâm đó chính là mình gói ghém, mình sắp xếp đồ đạc sao cho hợp lý trên cái xe của mình. Bởi vì cái đặc điểm của cái việc đi road trip bằng xe máy đó là chúng ta rất là bị hạn chế về cái không gian mà để đồ được. Thì thường là chúng ta sẽ sử dụng những cái túi du lịch và chúng ta ràng ở đằng sau xe. Một số bạn có điều kiện sẽ sắm thêm những cái túi hai bên hông xe. Thì nếu mà được như vậy thì quá tốt rồi. Còn nếu mà chúng ta chỉ có thể ràng một cái túi du lịch hình trụ ở đằng sau xe thì chúng ta nên cân nhắc về việc mình sắp xếp đồ sao cho nó hợp lý và chỉ mang theo những cái món đồ mà thật sự cần thiết thôi. Bởi vì nếu mà mang theo quá nhiều đồ nó sẽ vừa nặng cho chúng ta nè, nặng cho xe nè, và nó cũng không có đủ chỗ để chúng ta có thể mang theo trong suốt cái hành trình nữa. Điều thứ 5 mà các bạn cần lưu ý nữa đó chính là hãy lên lịch cho chuyến road trip của bạn vào một ngày nắng đẹp, một ngày mà thời tiết thật sự tốt. Thì các bạn phải theo dõi, các bạn phải tìm hiểu về cái thời tiết ở cái nơi mà các bạn tính thực hiện cái chuyến road trip của mình. Bởi vì thật sự nếu mà đi một cái chuyến road trip vào một cái ngày mưa tầm tã, mưa bão, gió thổi, nói chung là một cái ngày mà thời tiết nó tồi tệ thì thật sự đó là một cái chuyến đi rất là không vui cho các bạn. Thì lời khuyên là các bạn hãy theo dõi, hãy xem các cái bản tin dự báo thời tiết và xem cái khí hậu ở cái nơi mà mình sẽ thực hiện cái chuyến road trip nó như thế nào để mà mình lựa được cái ngày tốt nhất cho chuyến đi. Điều thứ 6 mà các bạn cần phải lưu ý đó là các bạn cần phải biết cái giới hạn của bản thân. Cái giới hạn của bản thân là sao? Thì tức là sẽ có rất là nhiều bạn tự tin rằng mình có thể chạy xe được, mình có thể lái xe liên tục được trong vòng 5 tiếng, 6 tiếng, thậm chí là 8 tiếng, 10 tiếng. Nhưng mà nó sẽ tiềm tàng một cái nguy cơ. Một cái nguy cơ là các bạn sẽ buồn ngủ trong cái lúc mà các bạn lái xe. Và điều này có thể sẽ gây ra một cái tai nạn không đáng có, ngoài ý muốn cho các bạn. Thì các bạn phải biết đâu là cái giới hạn của mình. Chạy tới cái lúc mà các bạn bắt đầu cảm thấy buồn ngủ rồi thì các bạn nên dừng lại, nghỉ chân, dừng tạm vô một cái quán cà phê võng nào đó và nằm nghỉ. Thì đối với những cái chuyến road trip thì đối với mình, theo mình là an toàn là trên hết. Bởi vì nếu mà chúng ta đi, chúng ta không cảm thấy an toàn thì chúng ta cũng chả cảm thấy vui. Thì bởi vì như vậy thì các bạn phải biết đâu là cái giới hạn của mình. Và khi mà các bạn cảm thấy mệt,
hãy nghỉ, đừng có chạy cố làm cái gì, nó cũng không có giúp chuyến đi trở nên vui hơn hay là thú vị hơn. Và theo mình thì nếu được, các bạn không nên sử dụng những cái chất kích thích trong quá trình mình lái xe, ví dụ như là nước tăng lực nè. Mình thấy có rất nhiều bạn thường uống những cái loại nước tăng lực như là bò húc là Red Bull hay là Monster. Thì theo mình là chúng ta không nên uống những cái đồ uống tăng lực như vậy, bởi vì nó sẽ làm cho nhịp tim chúng ta tăng, nó sẽ làm cho cái bộ não của chúng ta, mặc dù là nó tỉnh táo nhưng mà nó sẽ để lại những cái vấn đề sau khi mà những cái hoạt chất trong cái nước tăng lực đó nó đã được hấp thụ, thì chúng ta sẽ cảm thấy mệt mỏi và chúng ta sẽ không có được khỏe như lúc trước. Thì đó là ý kiến cá nhân của mình. Rồi điều tiếp theo mà các bạn cần phải lưu ý đó là lái xe đúng luật. Tất nhiên rồi, lái xe tham gia giao thông thì phải thượng tôn pháp luật thôi các bạn. Thì lái xe đúng luật, chạy đúng tốc độ, chạy đúng làn đường của mình, đó là điều tiên quyết, đó là cái mà chúng ta nên ưu tiên hàng đầu. Thì mình thấy thì các bạn nếu mà xem những cái video của mình á, các bạn sẽ thấy là mình lái rất là chậm luôn. Mình chỉ lái khoảng đâu đó từ 40 cho tới 50, cao lắm là 55 km/h thôi. Thì chắc chắn là những cái bạn mà chuyên đi tour chuyên đi tour hay là chuyên lái mô tô phân khối lớn rồi đó, vô sẽ nói là ồ sao bạn này đi chậm quá vậy đó. Nói chung là mình thì chỉ là một người đi du lịch bụi bình thường thôi, mình không phải là một người chuyên đi xe máy, cho nên mình sẽ lái chậm và đúng tốc độ. Mình đặt cái sự an toàn lên trên hết ha. Và mình cũng nghĩ là các bạn nên như vậy, bởi vì đi đúng luật, đi đúng tốc độ không chỉ là để đảm bảo an toàn cho bạn mà là còn để đảm bảo an toàn cho người khác, những người tham gia giao thông xung quanh bạn nữa. Điều tiếp theo, đừng để lại bất cứ dấu vết nào trên đường đi. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là các bạn đừng để lại rác hay bất cứ thứ gì dọc đường, và chúng ta hãy tôn trọng, hãy bảo vệ thiên nhiên. Cái này là một cái mình cảm thấy Việt Nam mình thua rất nhiều so với nước ngoài, ít nhất là với những cái quốc gia mà mình đã từng đi. Thì mình đã từng đi tới Thái Lan rồi, mình đã từng đi tới Malaysia rồi, mình cũng tới Singapore rồi. Và trong những cái chuyến đi đó mình thấy đất nước của họ rất là sạch. Không phải là không có rác, vẫn có rác nha, nhưng mà ít rác hơn rất nhiều so với Việt Nam. Và họ bảo vệ thiên nhiên rất là tốt. Và mình thấy cái điều này ở Việt Nam chưa có được quan tâm một cách đúng đắn. Mình đi cái chuyến road trip từ Sài Gòn về Nha Trang, mình thấy vẫn có rất nhiều rác, rất là ổn. Thiên nhiên của Việt Nam đẹp, thậm chí là mình thấy là nó còn đẹp hơn những cái nước mà mình đã từng đi nữa. Nhưng mà cái vấn đề của chúng ta đó là chúng ta có quá nhiều rác. Các bạn đây là không có ngại bất cứ trường hợp nào hết á, thấy đẹp rồi múc. Ủa sao rác nhiều quá vậy? Ủa rác nhiều quá, biển đẹp mà rác nhiều quá các bạn ơi, thấy không? Như nãy mình đã nói á, Việt Nam mình có cảnh đẹp nhưng không biết giữ, phá quá trời là rác luôn. Rất ổn. Còn một điều nữa mà mình quên nói, đó là các bạn hãy chuẩn bị những cái số điện thoại khẩn cấp trong tình huống mà các bạn xảy ra những cái sự cố ngoài ý muốn trong cái chuyến đi ha. Bất cứ quốc gia nào, bất cứ cái chuyến road trip nào, các bạn cũng đều phải chuẩn bị những cái số điện thoại khẩn cấp mà các bạn sẽ gọi tới khi mà các bạn cần sự trợ giúp, khi mà các bạn gặp những cái sự cố dọc đường. Thì ở Việt Nam thì dễ rồi. Nếu mà ở Việt Nam á, thì nếu mà nói riêng ở Việt Nam á, thì mình sẽ sử dụng dịch vụ Utoride. Dịch vụ Utoride là một cái dịch vụ cứu hộ xe máy mà mình hiện tại đang sử dụng. Mặc dù mình chưa bao giờ phải cần sử dụng tới cái dịch vụ đó, nhưng mà mình thấy cái đội ngũ customer care họ rất là nhiệt tình, rất là thân thiện. Và mình thấy mình đọc qua những cái dịch vụ mà họ sẽ hỗ trợ tụi mình á, cũng khá là ok. Nó phù hợp với những cái chuyến road trip. Thì ở đây mình không có quảng cáo cho bất cứ một đơn vị nào hết, mình chỉ thấy là ở Việt Nam mình có cái dịch vụ đó và mình muốn chia sẻ cho các bạn. Sử dụng hay không là tùy các bạn. Còn nếu mà các bạn thực hiện những cái chuyến road trip ở nước ngoài á, thì các bạn cần phải lưu những số điện thoại. Ví dụ như ở Thái Lan thì các bạn cần phải lưu những số điện thoại của Tourist Police, là cảnh sát du lịch đó các bạn. Hoặc là những cái số điện thoại của cái nơi mà các bạn thuê xe máy, hoặc là những cái số điện thoại khẩn cấp khác ở Thái Lan. Và tương tự như vậy cho những cái quốc gia khác. Rồi, mới sáng ra thì tới công chuyện luôn. Cái lốp xe nó mềm xèo à các bạn.
Bây giờ phải lội ra đường chính để tìm tiệm sửa xe. Thay ruột bánh sau giùm em. Dạ, thay ruột luôn giùm em. Dạ, kiểm tra coi có đinh hay gì nó còn dính vô. Dạ. Rồi, video của mình tới đây thì cũng đã dài rồi. Mình xin phép được kết thúc video. Video này chỉ là một cái sự chia sẻ về kinh nghiệm thực hiện những chuyến road trip của mình, dựa trên những cái kinh nghiệm hạn hẹp của mình trong những chuyến mà mình đã thực hiện trước đây. Nếu mà bạn nào có bất cứ ý kiến hay là một cái đóng góp nào thì các bạn hãy bình luận ở phía bên dưới nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong các video kế tiếp.